Motor xin kính chào quý khách. Sau đây chúng tôi xin giới thiệu đến quý khách về giá thành của một số sản phẩm hiện có tại kho Thành Thái. Kính mời cô chú anh chị cùng theo chân chúng tôi. Sau đây tôi xin giới thiệu về hộp số giảm tốc NMRV, bao gồm có trục vào âm và trục ra âm. Dòng này thường lắp trực tiếp với động cơ điện. Với thông số kỹ thuật như sau. Hộp số NMRV size 63, tỷ số truyền ratio là 1/30. Đường kính trục vào âm 19mm, đường kính trục ra là 25mm. Dòng này thì là cúc âm. Bên cạnh đó chúng tôi còn có dòng cúc dương. Giá dao động sẽ khoảng từ 1.500.000 đến 1.800.000 trên một cái. Bên cạnh đó thường sẽ có các size như size 30, size 40, size 50, size 75, 90, 110, 130, 150 và đa dạng tỷ số truyền từ 10 cho đến 100. Tùy vào nhu cầu sử dụng của cái khách mà lựa chọn cho phù hợp. Tiếp theo sẽ là động cơ điện 3 pha. Đây là động cơ điện 3 pha chân đế vỏ nhôm. Với công suất là 1.1 kW, tức là 1.5 HP, tốc độ vòng tua là 2.800 vòng trên một phút. Điện áp 3 pha 220 380V. Với mã hàng là 80M. Giá dao động sẽ khoảng từ 1.300.000 cho đến 1.900.000. Bên tay trái của tôi là động cơ điện 3 pha 45 kW là 60 ngựa. Chân đế B3. Với mã hàng là 225M, tốc độ vòng tua là 1.400 đến 1.500 vòng trên một phút. Điện áp sử dụng là 380 660. Giá dao động của motor 45 kW này sẽ là từ 22 triệu cho đến 30 triệu. Trên đây là động cơ điện 11 kW, tức là 15 mã lực, với tốc độ vòng tua là 1.400 vòng trên một phút. Mã hàng là 160, kiểu lắp đặt là chân đế B3. Giá dao động của 11 kW sẽ là từ 7,5 triệu cho đến 9 triệu. Và có động cơ 250 kW. Tốc độ vòng tua là 1.400 đến 1.500 vòng trên một phút. Với kiểu lắp đặt là chân đế B3, với động cơ lớn như thế này thì thường sẽ sử dụng cho các nhà máy giống như máy xay sát gạo. Giá của 250 kW này sẽ dao động từ 132 triệu cho đến 145 triệu. Tiếp theo chúng ta sẽ tới sản phẩm, đây là điều tốc cơ chân đế. Với dòng điều tốc cơ này hay còn gọi là hộp số vô cấp. Dòng này thì sẽ điều chỉnh được tốc độ là điều chỉnh từ 40 cho đến 200 vòng trên một phút. Đối với motor tốc độ 1.400 vòng đến 1.500 vòng trên một phút thì tùy vào cái mỗi tốc độ của motor mà sẽ cho ra cái điều chỉnh khác nhau. Với ưu điểm của cái hộp số này thì chúng ta có thể là điều chỉnh tốc độ nhanh chậm tùy theo nhu cầu sử dụng nhưng không bị ảnh hưởng đến công suất của động cơ. Về cái giá của hộp số này sẽ dao động từ 7 triệu cho đến 9 triệu một hộp số. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tới cái hộp số giảm tốc này, còn gọi là hộp số giảm tốc Cycloid. Hộp số giảm tốc Cycloid thuộc dòng này là của chân đế, với mã hàng là BWD3, tỷ số truyền hiện có là 59. Với công suất lắp đặt ở đây là 5.5 kW, tức là 7.5 HP. Và dòng này là hộp số giảm tốc Cycloid dạng mạch bích, khác với dòng vừa nãy tôi vừa giới thiệu. Mã hàng ở đây sẽ là XLD4, tỷ số truyền là 1/17, với công suất lắp đặt là 2.2 kW, tức là 3 ngựa. Giá dao động của hai hộp số này sẽ từ 8 triệu cho đến 15 triệu, tùy vào mỗi công suất lắp đặt. Và đây là motor giảm tốc mini 1 pha 220V. Đối với dòng motor giảm tốc mini 1 pha 220V thì có motor giảm tốc mini trục thẳng và motor giảm tốc mini vuông góc.
Đối với motor giảm tốc mini vuông góc với công suất 90W, tỷ số truyền là 1/30, điện áp 220V, thương hiệu ADTEC, mã ký hiệu của giảm tốc này là RHC. Kèm theo là hộp điều chỉnh tốc độ, có thể điều chỉnh tốc độ nhanh hay chậm tùy vào nhu cầu sử dụng. Về dòng motor giảm tốc mini 90W cốt âm này, giá dao động sẽ khoảng từ 2,2 triệu đến 2,5 triệu cho một cái. Và đây là motor giảm tốc mini trục thẳng với công suất hiện có là 140W, điện áp 220V, tỷ số truyền là 30, thương hiệu ADTEC. Kèm theo đó là hộp điều chỉnh tốc độ. Giá dao động sẽ khoảng từ 2,3 triệu cho đến 2,4 triệu trên một cái. Bên cạnh đó thì dòng giảm tốc mini sẽ bao gồm các công suất phổ biến như 30W, 40W, 60W, 90W, 120W, 140W, 200W, 250W, 300W và 400W, có thể lên đến 750W vẫn có. Còn đây là motor giảm tốc điện 3 pha 380V với công suất là 800W, tỷ số truyền là 20, đường kính trục là 28, đây là đường kính trục của nó. Điện áp sử dụng là 220, 380. Motor giảm tốc dòng này thường gọi là motor liền giảm tốc. Bên cạnh đó thì sẽ còn các công suất giống như 200W, 400W, 1.1 kW, 1.5 kW, 2.2 kW, 3.7 kW, 5.5 kW, 7.5 kW và có thể là lên tới 22 hoặc 30 kW vẫn có. Giá dao động của nó sẽ tầm từ 3 triệu cho đến 3,5 triệu. Còn đây, động cơ điện phòng nổ với mã ký hiệu phòng nổ là IB3. Công suất của nó là 1.5 kW, tốc độ vòng tua sẽ là 1.400 vòng trên 1 phút. Đây là kiểu lắp đặt chân đế. Cốt của nó sẽ là cốt 24mm. Nó sẽ khác với cả động cơ bình thường là đây là cái hộp của phòng nổ chuyên dùng ở trong môi trường khắc nghiệt dễ cháy nổ. Thì chúng ta sẽ thường sử dụng những động cơ này, nhưng những môi trường than, làm nhuộm màu thì sẽ ưu tiên dùng về nó hơn. Giá dao động của động cơ 1.5 kW này sẽ khoảng tầm từ 3,8 triệu cho đến 5 triệu một con. Đây là động cơ điện một pha 220V, tức là điện dân dụng gia đình. Với công suất hiện có là 2.2 kW, tức là 3 mã lực, mã hàng là 100L1. Tốc độ vòng tua là 1.400 vòng trên 1 phút. Với kiểu lắp đặt của này là kiểu lắp đặt chân đế. Cốt của hiện có của nó là cốt 28. Dao động của nó là khoảng từ 5 triệu cho đến 5,5 triệu một cái. Bên cạnh đó, về động cơ điện một pha chúng ta sẽ có các công suất từ 0.18 kW cho đến 5.5 kW. Tốc độ vòng tua sẽ có từ 2.800 cho đến 1.400 tùy vào nhu cầu sử dụng. Theo chân mình đến sản phẩm tiếp theo, đó là hộp số trục vít bánh vít WBDA với size 60, trục vào cốt âm 14mm, trục ra 22mm. Hộp số WBDA size 60 thường lắp với motor 0.37 kW, tức là 0.5 mã lực, với tỷ số truyền hiện có là 1/10 cho đến 1/60. Giá dao động của hộp số này sẽ dao động khoảng từ 1.100.000 cho đến 1.500.000 trên một cái. Và đây là hộp số WDS size 70. Cốt vào âm 19mm và cốt ra là 28mm. Tỷ số truyền hiện có là từ 10 cho đến 60. Hộp số WDS size 70 thường lắp với động cơ 0.75 kW, tức là 1 mã lực. Giá dao động của hộp số size 70 này sẽ khoảng từ 1.700.000 cho đến 1.800.000 trên một cái. Và đây là hộp số WBA size 60 với trục vào là 15mm và trục ra 22mm. Hộp số WBA size 60 thường sử dụng qua buli và khớp nối, sẽ lắp với công suất khoảng
0.37 kW là tức là 0.5 HP. Tỷ số truyền sẽ dao động từ 10 cho đến 60. Giá dao động sẽ là từ 1,1 triệu cho đến 1.300.000 trên một cái. Và đây là hộp số WS size 60, trục vào 15mm và trục ra 22mm. Hộp số WS size 60 sẽ thường lắp qua pulley và khớp nối. Với giá dao động của size 60 sẽ từ 1,1 triệu cho đến 1,3 triệu, tương tự với hộp số WA size 60. Và đây là hộp số WO size 70. Với trục vào là 18mm và trục ra 28mm. Tỷ số truyền dao động sẽ từ 10 cho đến 60. Đây là hộp số WX size 70. Trục vào 18mm và trục ra 28mm. Tỷ số truyền dao động sẽ từ 10 cho đến 60. Giá của hai hộp số này sẽ size 70 sẽ dao động từ khoảng từ 1,3 triệu cho đến 1.8 triệu trên một cái. Bên cạnh đó, ngoài size 60 và size 70, chúng tôi sẽ còn có những size hai hộp số như size 40, size 50, size 60, size 70, size 80, size 100, 120, 135, 155, 175 và 200, 250. Tùy theo nhu cầu sử dụng của quý khách mà chọn lựa phù hợp. Thành Thái Motor đã giới thiệu các sản phẩm cũng như về giá của các sản phẩm hiện có tại kho Thành Thái. Nếu quan tâm đến dòng sản phẩm nào, vui lòng liên hệ đến số hotline 0909 539 175 hoặc truy cập website thàntháimotor.com để biết rõ hơn về thông tin sản phẩm. Xin chào và hẹn gặp lại quý khách hàng trong những video tiếp theo của Thành Thái Motor.